Ký chủ lấy sổ tiết kiệm của vị đại nhân đó thực sự ổn chứ? Sao ngươi lại gọi anh ta là đại nhân thế? Cái cách xưng hô kỳ quái gì thế này? Bởi vì anh ta rất đáng sợ. Cảm giác trên người anh ta thực sự khiến hệ thống phát khiếp. Lúc có mặt anh ta, tôi chẳng dám hé răng. Tôi thấy gọi là đại nhân thực sự rất hợp. Chẳng có vấn đề gì cả. Đây là tiền anh ấy đưa cho tôi tiêu mà. Tuy rằng có lẽ chẳng cần dùng đến, vì tôi có rất nhiều tiền. Nhưng nếu tôi không nhận, anh ấy sẽ giận đấy. Mở vòng quay may mắn trước đã. Vòng quay may mắn của hợp tác xã mua bán huyện Phước Tinh đã mở. Chúc mừng ký chủ nhận được một bộ chăn ga gối nệm, một cái chậu gốm, 50 cân gạo, ba la. Anh Đồng, nhà mình hôm nay lại phát tài rồi. Sáng mai bảo 925 nấu 2 cốc sữa nhé. Nhớ đưa cái chậu gốm cho tôi. Vâng thưa ký chủ, hãy ngủ ngon đi. Anh Đồng nhớ hết rồi. Đột nhiên từ cánh cửa đối diện phát ra một chút tiếng động nhỏ, nhưng lại khiến cô gái nhỏ đang ngủ say lập tức mở trừng mắt, hơi ngẩng đầu nhìn về phía đó. Ký chủ, cô đang nhìn gì thế? Phương Đại Đôn nửa đêm không ngủ, chạy ra ngoài đi dạo cái gì chứ? Có lẽ anh ta không ngủ được, ngươi tin không? Thôi bỏ đi, tôi ra ngoài xem thử. Ký chủ, vị đại nhân đó đã chạy mất hút từ lâu rồi. Nửa đêm thế này biết đi đâu mà tìm đây? Hơi sợ bóng tối, không muốn ra ngoài. Không biết nữa, dù sao cũng không ngủ được, ra ngoài đi dạo một chút thôi mà. Anh Đồng, sao ngươi không nói gì nữa? Có phải ngươi đang thầm cảm giảm tôi không? Tôi không có, sao tôi lại có thể chứ? Anh Đồng yêu ký chủ nặng nặc nhất mà, hứ. Thế mới được chứ, đậu xanh. Nặc nặc à, cô thật sự không sao chứ? Đầu có đau không? Có thấy chóng mặt không? Tích phân hàm số cô còn biết tính không? Nguyên lý cấu tạo súng ống cô còn biết dùng không? Không đúng, không đúng. Nhưng thứ này dù đầu óc cô có hỏng thì vẫn biết làm thôi. Tôi nên hỏi dệt vải lại dệt vải. Mộc lan dệt bên cửa. Câu này có nghĩa là gì, cô có biết không? Anh bị thần kinh à? Tôi không biết. Cái quái gì thế? Về rồi. Bạch tiểu nữ, đêm hôm khuya khoác cô làm cái gì thế? Bạch nào không muốn nói chuyện, chỉ muốn người ta coi mình như đã chết. Rốt cuộc cô có chịu đứng dậy hay không? Tôi lôi cô dậy đấy nhé. Đừng, anh không thể coi như không thấy tôi sao? Tôi đâu phải không biết đường về. Phương Mạnh đem kiếp này cộng thêm kiếp trước, nghĩ hết một lượt tất cả những chuyện buồn, nhưng vẫn không nhịn được, ngẩng đầu nhìn lên bầu trời. Bàn tay to lớn che chặt lấy mặt, để nén tiếng cười lại. Cô đang làm gì thế? Tôi có làm gì đâu. Ngay lúc này, một âm thanh kỳ quái truyền đến từ con đường nhỏ không xa. Hai bóng người lôi kéo nhau đi ra từ góc đường nhỏ không xa, sau đó đi vào một căn nhà cũ nát. Ở phía bên kia, Lưu đại trụ, đêm hôm khuya khoắt anh gọi tôi ra đây rốt cuộc là muốn làm gì? Còn lôi tôi đến cái nơi rách nát này nữa. Nếu bị người khác nhìn thấy thì phải làm sao? Giờ thì lại sợ người khác nhìn thấy à? Lúc trước khi cô quyến rũ tôi sao không thấy sợ? Hoàng mẫu đơn, tôi nói cho cô biết, lúc trước chúng ta đã thỏa thuận là cùng nhau hợp tác làm giàu. Bạch si tình, giờ cô lại bảo không làm nữa là không làm nữa. Vậy ai đền cho tôi một người vợ đây? Đó là chuyện của anh, tôi không muốn trả thù nữa không được sao? Hơn nữa vợ anh bị đưa đi cải tạo rồi, chứ có phải ly hôn đâu. Còn muốn lấy cái cô Bạch Trí Thân kia à? Anh cũng không soi lại gương xem mình là ai. Tôi không quan tâm mấy chuyện đó. Bạch Trí Thân hại tôi giờ mất vợ, đứa nhỏ ở nhà với cha mẹ tôi đều không có ai chăm sóc. Nếu cô ta không thể đền bản thân cho tôi thì cô phải chịu trách nhiệm. Dựa vào cái gì mà tôi phải chịu trách nhiệm? Cũng không phải tôi đưa vợ anh vào đó, cũng không xem anh có xứng không. Đồ nhà quê nghèo kiết xác, con trai bà mà cũng xứng với tôi sao? Cút ra khỏi đây cho tôi. Anh làm gì vậy? Tôi còn chưa nghe đủ mà. Nghe cái nỗi gì? Trẻ con tí tuổi thì nghe cái gì chứ? Không thấy chói tai à? Đi thôi, Phương Mãnh tìm một nơi có góc nhìn tốt nhất, mà lại không nghe thấy động tĩnh trong căn nhà nát kia. Lúc này mới để cô đứng ngay ngắn trước mặt mình. Cứ đứng đây mà xem, một lát nữa sẽ có người tới thôi. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Hừ, cô nhóc này, sao lại thích xem náo nhiệt như vậy chứ? Vợ của gã đó chính là người phụ nữ đã vu khống cô ở trên huyện, rồi bị đưa lên đồn công an đợt trước đó. Giờ đã bị đưa đi lao cải ở nông trường Tây Bắc rồi. Gã này tên là Lưu Đại Trụ. Kể từ sau khi vợ gã bị đưa đi lao cải, mẹ của Lưu Đại Trụ đã đến nhà con dâu làm loạn mấy trận. Cuối cùng nhà ngoại của vợ Đại Trụ không còn cách nào, đã đứng ra thay con gái ly hôn, còn tuyên bố đoạn tuyệt quan hệ với vợ gã. Có điều cả hai nhà đều thấy mất mặt, nên tạm thời chưa nói cho ai biết. Lưu Đại Trụ trông thì có vẻ thật thà, nhưng thực chất thường xuyên lén lút nhìn trộm các phụ nữ, đặc biệt là các nữ trí thức từ thành phố xuống. Vợ gã vì thế mà cực kỳ căm ghét các nữ trí thức.
Đây chính là lý do bà ta gây rắc rối cho cô. Trước khi cô và hai nữ trí thức kia tới, Lưu đại trụ đã âm thầm tằng tiệu với Vương Mẫu Đơn, thường xuyên lén tặng đồ ăn cho Vương Mẫu Đơn. Nhưng Vương Mẫu Đơn tâm cao khí ngạo, chỉ luôn lén lút thả thính Lưu đại trụ mà thôi. Phương Mạnh nói đến đây, nghĩ đến chuyện tra được mấy ngày trước, sát khí đè nén trong lòng khó lòng che giấu, vô tình để lộ ra vài phần, đôi mắt nheo lại đầy sát khí rất người hung hãn. Đừng nhìn, đừng sợ. Đồ mập ú, tôi sẽ không bao giờ sợ anh đâu. Tôi tin mà, cô nàng ngốc. Vậy sau đó thì sao? Anh đã làm gì? Mấy ngày trước tôi tra được, Vương Mẫu Đơn mượn chuyện này để hợp tác với Lưu đại trụ. Gã giúp đưa cô ra khỏi viện trí thức trẻ, sau đó bỏ thuốc cho cô rồi giao cho Lưu đại trụ. Thì ra lúc đầu Lưu đại trụ không dám, nhưng Vương Mẫu Đơn cứ luôn nhấn mạnh với Lưu đại trụ rằng điều kiện gia đình cô rất tốt, trong tay lại có nhiều tiền, cưới được cô về nhà, sau này còn có thể cùng nhau lên thành phố sinh sống. Lúc này Lưu đại trụ mới đồng ý chuyện đó. Trông tôi có vẻ ngốc nghếch và yếu đuối đến thế sao? Phương Mạnh hơi sững người một chút, sau đó đột nhiên đưa tay che mặt. Tiếng cười trầm thấp không ngừng lọt qua kẽ tay, cười đến mức cả người anh ấy cùng với cô gái nhỏ đang tựa vào người anh cũng đều run rẩy theo từng nhịp. Các bố ơi, xem một tập chưa đã đúng không? Hãy nhấn vào video ghi mở đầu trang để xem trước các tình tiết tiếp theo nhé. Đằng này, chính là ở đằng này. Tôi vừa mới nhìn thấy cái đó. Cái bóng đen nhảy ra từ sân nhà tôi, chạy thẳng về hướng này rồi. Một nhóm người cầm theo gậy gộc vội vã chạy tới căn nhà nát. Người thì cầm đuốc, người xách đèn dầu, người thì cầm đèn pin. Mấy cụ già vác súng kíp xông lên phía trước, vẻ mặt đầy vẻ hung hãn. Cái thất thủy đại đội này đúng là nơi ngọa hổ tàng long mà. Có người tới rồi, cô trốn cho kỹ vào. Phương Mạnh cúi đầu nhìn cô gái nhỏ trước mặt. Dưới lòng bàn tay là vòng eo mềm mại thanh mảnh. Anh vô thức bóp nhẹ một cái, bỗng nhiên nhịp thở khựng lại, nửa người tê cứng, đến cả sợi tóc cũng thấy râm ran lạ thường. Sau này cô không thể ăn nhiều hơn chút sao? Gầy đến mức sắp biến mất luôn rồi kìa. Sao tôi lại không ăn cơm chứ? Cơm tối anh nấu. Một mình tôi quất luôn 2 bát đầy đấy. Dù nhà mình có nghèo chút thì vẫn nuôi nổi tôi mà. Tôi nuôi nổi cô. Phải, nuôi nổi. Nuôi không nổi cũng chẳng sợ. Ông cố của tôi bây giờ giàu lắm. Tôi còn có thể đưa anh đi ăn trực nhà giàu mà. Không cần đâu, ông cụ đơn độc bao năm cũng tội nghiệp lắm. Sau này nếu hết tiền rồi, anh đưa em đến nhà họ Phương tìm Phương Quốc Cường đòi. Ông nội anh nói trong tay ông ta có tiền. Nếu chú Phương không đưa thì sao? Ông ta mà dám không đưa, anh sẽ đi tẩn con trai và con gái của Phương Quốc Cường. Không đưa thì cứ đánh mãi. Lúc đó xem là ông ta giữ tiền chặt hay là mạng con cái ông ta cứng. Ý hay đó, em giúp anh một tay. Lúc này phía trước bỗng nhiên trở nên ồn ào. Mọi người vừa đến gần căn nhà nát, liền nghe thấy tiếng thở dốc truyền ra từ bên trong. Tất cả mọi người đứng sững tại chỗ, ngây người nhìn cánh cửa gỗ của căn nhà nát Ngụy Trung Bình. Sắc mặt xanh mét. Nhị Hạo Tử, đi đạp cửa ra. Dạ rõ, thưa bác. Ái chà, đây không phải là đại trụ nhà lão Lưu sao? Cái gì thế này? Vợ cậu đi vắng lâu như vậy rồi, làm cậu mẹ đến mức này sao? Nửa đêm nửa hôm chạy đến chỗ rách nát này để ăn vụng. Mau, xem con mụ đó là người nhà ai. Lôi người ra ngoài. Chỗ này bụi quá, không nhìn rõ mặt. Vợ ơi, anh đau đầu quá. Hay là việc này giao cho Hồng Anh đi. Mẹ con đâu? Ba, sao ba lại mắng người ta? Cái đồ thiếu đầu óc này. Lão Tử hỏi mẹ mày đi đâu rồi? Vợ tao đi đâu rồi? Dai đi theo mẹ và vợ con chen vào trong rồi. Mày có ngốc không hả? Mau kéo em gái mày về đây cho lão tử. Em gái mày còn chưa gả đi đâu đấy. Mấy cái thứ bậy bạ đó có thể để con bé xem sao? Trời đất, đúng rồi. Em gái tôi trời ơi. Đây không phải là tri thức vương của Đại viện Thanh niên tri thức sao? Sao lại quan hệ với Lưu đại trụ thế này? Thật là quá không biết xấu hổ. Đừng có nói chứ. Đám thanh niên trí thức từ thành phố về da rẻ đúng là đẹp thật. Mặt và tay thì đen nhẻm, nhưng thân hình thì lại trắng trẻo mịn màng. Chẳng trách lại quyến rũ được đại trụ. Không phải như thế này. Không phải như thế này đâu. Mọi người nhìn tôi làm gì? Cút đi, không được nhìn tôi. Đều là lỗi của Bạch Nặc. Các người đi mà tìm con tiện nhân Bạch Nặc kia kìa. Đều là nó hại tôi, không sai đâu. Chính là nó đã hại tôi. Là nó bắt tôi đến đây. Là nó đã cùng Lưu đại trụ hợp mưu hại tôi. Nói bậy bạ gì đó. Dám bôi nhọ chị em của bà đây à? Bà đây đánh chót mày. Cái đầu mặt dày không biết xấu hổ. Nước bẩn gì cũng dám hát lên người chị em của tao. Sao mà mặt dày thế? Bà đây sẽ đánh cho mặt mày nở hoa luôn. Đúng là cái đồ dơ bẩn, đồ khốn khiếp, đồ hạ đẳng rẻ tiền. Tự mình đi lén lút với đàn ông nhà người ta. Còn dám lôi chị em tao vào mà chửi à? Bà cho mày cái tội miệng mồm độc địa. Cho mày chừa cái thói đó. Cho mày chừa cái thói đó. Chị dâu, đè nó xuống cho em đến rồi đây. Chị dâu cũng đến rồi đây. Em cứ việc tát nó mạnh vào. Có chị dâu ở đây rồi, em gái, cả chị dâu hai cũng ở đây nữa. Em cứ việc tát đi. Sao mày không đánh trả đi xem nào. Giỏi lắm cơ mà.
Đồ mặt dày không biết xấu hổ. Tự mình làm chuyện ghê tởm bừa bãi mà còn dám đổ lên đầu Bạch Nặc. Mày bị mù rồi hả? Bạch Nặc, giờ này người ta ngủ từ lâu rồi. Mày tưởng ai cũng rảnh rỗi như mày chắc? Ôi mẹ ơi, tim tôi đau quá. Cha sao vậy? Có sao không? Cố chịu đựng chút nhé. Con đưa cha đi bệnh viện. Biến đi. Mau lôi em gái, vợ và em dâu con ra mau. Đáng đời cái loại. Không biết xấu hổ thì đáng đời bị ăn đòn. Con gái và con dâu tôi làm thế gọi là trượng nghĩa. Trừng trị kẻ xấu, đúng thế. Cái này gọi là trừ gian diệt ác. Anh lôi cái gì mà lôi? Có gì thì về nhà mà giải quyết. Thôi được rồi, đừng đánh nữa. Sẽ không ai tin lời của Vương Chí Thanh đâu. Dài dài, Xuân Hoa, Thắng Nam. Mau buông ra đi. Đừng có đánh hỏng cô con dâu mới của nhà lão Lưu. Chủ nhiệm, sao Vương Chí Thanh lại trở thành con dâu mới của Lưu Đại Trụ rồi? Lưu Đại Trụ chẳng phải đã có vợ rồi sao? Hai đứa nó quan hệ bất chính, phải đưa đi đầu tố thôi. Đúng vậy, đây là tội lưu manh đây. Không khéo còn bị mất mạng ấy chứ. Lưu Đại Trụ đúng là lợi hại thật. Trong nhà có vợ rồi mà còn tán được cả trí thức trẻ. Sao mà giỏi thế không biết? Ai bảo không phải chứ? Này, mọi người thấy Vương Chí Thanh bình thường kiêu căng như thế, sao lại lọt mắt xanh của Lưu Đại Trụ được nhỉ? Tôi đây chẳng lẽ không mạnh hơn nó sao? Tất cả im hết cho tôi. Nói cái thứ quái quỷ gì thế? Đứa nào còn nói nhảm câu nữa. Ngày mai tất cả đi gánh phân cho tôi. Đại Trụ, anh giải thích thế nào? Chuyện này không xong là bị đưa lên đồn công an đầu tố đấy. Sẽ xử theo tội lưu manh. Không khéo là chớt đấy. Đây không chỉ đơn giản là lôi kéo nhau đâu. Tình trạng của hai người là nghiêm trọng đấy. Lưu, tôi và vợ tôi đã ly hôn từ lâu rồi. Đại đội có thể chứng minh tôi và Vương Chí Thanh là quan hệ yêu đương. Tối nay chỉ là không kiềm chế được thôi. Vốn dĩ chúng tôi định ngày mai đi xin giấy chứng nhận kết hôn. Không được đưa chúng tôi đến đồn công an đâu. Chúng tôi bảo đảm sau này không dám nữa. Thật sao? Anh nói bậy. Lưu Đại Trụ, anh nói láo. Ai thèm gả cho anh chứ? Tôi không muốn. Đừng quậy nữa, cô không gả cho tôi. Chẳng lẽ muốn bị đưa đi nông trường cải tạo lao động sao? Vương Mậu Đơn, cô đừng quên lúc đầu là cô quyến rũ tôi trước. Còn ăn bao nhiêu đồ của tôi rồi. Bây giờ chúng ta bị bắt của tang cùng nhau. Ai chứng minh được là tôi cưỡng ép cô? Chỗ này cách khu tập thể trí thức trẻ không hề gần. Nếu cô không chủ động đến đây, chúng ta có thể ngủ ở đây được sao? Cô nghĩ mọi người sẽ tin một nữ trí thức trẻ như cô? Hay là tin tôi? Tốt nhất cô nên nhận chuyện này cho xong, rồi thành thật kết hôn với tôi đi. Bằng không dù tôi có chết cũng phải kéo cô theo cùng. Đến lúc đó tôi sẽ nói là cô không chịu nổi cái khổ ở nông thôn, nên cố ý quyến rũ tôi ra đây. Tôi biết rồi. Tôi là đang quen nhau với chú Lưu mà. Chúng tôi ngày mai sẽ đi kết hôn. Nửa đêm nửa hôm còn ở đây xem náo nhiệt rõ lâu. Đến lúc kết thúc thì ai nấy cũng đều buồn ngủ rồi. Sự việc đã giải quyết xong, đám đông cũng tản ra. Đại đội trưởng sắp xếp người. Trước tiên đem hai người họ nhốt vào cái lán trống bên cạnh chuồng bò. Đợi đến ngày mai mới cho người đưa họ lên huyện đăng ký kết hôn. Các bạn ơi, xem một tập vẫn chưa đủ đúng không? Hãy nhấn vào video ghi mở trang chủ để xem trước diễn biến tiếp theo nhé.